Nhiều mát rồi đấy. Nhìn kìa con ếch kìa. Ui. Đây. Đây, to thế nhỉ. Rất là người. Đây. Ui, còn đây bắt được con ếch này. Vào đây. Ở đây có ếch là đi từ. Ôi, ở dưới này còn ếch nữa. Rồi, ếch trên núi ha, to thật đấy. Ôi, ếch nữa. Đây là to thật đấy, to hơn 2 con vừa nãy. Con ếch. Rồi, một con nữa đây. Ui, cho mình con nữa đây. Ui, nó sâu quá. Rồi, 2 con một lúc luôn. Ôi trời. Ui, 2 con khỏe thế. Ui, ôi, như là một đôi. Khỏe thế. Đấy. Đấy. Ui. Này có con này rồi. Ê, ở dưới con ếch này. Rồi, cho cái này. Mấy con. Hey, đây con ếch này. Ui giời. Ui, chạy nhanh nhé. Mày chạy nhanh nhé à.
Ôi, đây con nữa đây. Ôi, hai con luôn. Ôi, lại một đôi nữa này. Ôi, to thật đấy. Ôi, đây nhảy ra. Ôi, trong này con nữa. À, con này cũng to này. À, con này cũng to. Ui, trong kia là một con nữa đây. Đây, chỗ này là một con ếch. Ôi trời ơi, một chút nữa mất rồi. Đây rồi. Này, trốn đi đâu? Ui, con này như là con cái nào ấy. Em bắt được rồi. 2, 4, 5, 7. Đây một con ếch nữa. Đấy. Ôi giời, này chú ý đâu. Ui, hai con đây. Đây, hai con này đang đẻ trứng lên sao ấy. Ui, ui, ui. Ôi kêu một con nữa. Ôi, con này màu vàng. Ui. Ui. Kêu gì đấy? Ui, kêu con nữa. Mẹ chạy đâu rồi? Ai kêu? Xúc ghê thật đấy. Ôi trời, con nữa này. Cái này nhiều đấy. Ôi, cái này một con nữa.
8 lạng 9872 cho nó vô 70.000. Anh ơi, cho anh bán nào đây? 90.000 một cân, anh trên núi đấy. Vừa đi bắt sáng này. Có mấy con này là to mà anh nhỉ? Sáng anh cân với em chỗ này cho được bao cân? chỗ này à? Vâng. 8 vạn. 8,2 đến 70.000 đấy. Đúng không? Cái này em mình đấy nhá. Rồi em xin ạ. Đấy nhá. Đây à? Bao tiền cân anh nhỉ? 9.000. Bán 80 anh lấy Không được anh lấy cái này 90. Em bắt cái sáng rồi. cho thêm một con này. 8 lạng ấy ạ. Cho túi anh. Quá nha 70 đấy. Ok. Một cân không? Khỏe lắm, ốc ở trên núi. Ở trên núi hả? 4 lạng rồi là Mua mì đi ra, đi ra cho gà đi ăn cơm này. Đây. Em vịt các bạn khỏe thế. Ăn khỏe ghê nhỉ. Cũng to hơn một chút rồi đấy. Anh thử no chưa này, tao ăn nước rồi mày này.
ăn thích thế nhỉ. Thôi mày ra mày ăn đi nhá. Khu đất trống này làm nên làm gì vậy? Thì bây giờ mình sẽ dọn dẹp hết chỗ này đi để làm một cái dàn rồng bí hoặc là dưa chuột gì đấy. Đây là đi lấy đồ để dọn này. Đây.
1,5 triệu.
Không được.